Tử đã lặng lẽ đặt lịch chiếu để ủng hộ bộ phim mới Cuộc sống nhàn nhã của Tiêu Chiến, trong khi hàng chục người nổi tiếng, bao gồm cả Hoàng Hiểu Minh cũng thể hiện sự ủng hộ của mình. Sự xuất hiện của bộ phim trên bản tin tối của CCTV đã nhận được nhiều lời khen ngợi từ các phương tiện truyền thông chính thống và đạt được điểm số ấn tượng 9.7 trên Maoyan, với khán giả và giới chuyên môn đều đánh giá 5 sao. Gần đây, với sự nổi tiếng của bộ phim mới Cuộc sống nhàn nhã của Tiêu Chiến, ngày càng nhiều người nổi tiếng đặt lịch chiếu phim, trước đó là Hoàng Hiểu Minh, và giờ đây Dương Tử cũng đã lặng lẽ đặt lịch chiếu để ủng hộ Cuộc sống nhàn nhã. Điều này thực sự rất cảm động. Điều đáng nói là sau khi ra mắt, bộ phim cũng đã xuất hiện hoành tráng trên bản tin tối của CCTV với các phương tiện truyền thông chính thức uy tín đưa tin, chứng tỏ sức hút vô cùng lớn của nó. Theo các báo cáo truyền thông, Dương Tử, người đã nhiều lần hợp tác với Daylight Entertainment và đóng chung với Tiêu Chiến trong Lời thề tình yêu,